Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh bao chắc là một trong những món bánh mà Diễm có nhiều công thức nhất. Nhưng mà mỗi lần làm Diễm lại thử một cách làm và một công thức mới. Làm sao để cho bánh mềm, thiệt là xốp và để nguội vẫn mềm luôn. Thì công thức hôm nay Diễm chia sẻ đáp ứng được những cái yêu cầu này. Bánh này thì mình có thể làm dạng bánh bao kẹp không nhân hoặc là mình làm có nhân đều ngon. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao kẹp này với Diễm nha. Để làm công thức hôm nay thì Diễm dùng bột bánh bao, Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình không có bột bánh bao, mình có thể dùng bột bánh, bột mì số 8 hoặc là bột mì đa dụng cũng được luôn. Chỉ có là bánh sẽ không có được trắng thôi. Mình cần ở đây đầu tiên là 50g bột nha. Về men nở thì thường là bánh bao Diễm dùng men nở ngọt, nhưng mà hôm nay Diễm dùng men lạc luôn, tức là men mình làm bánh mì bình thường đó. Còn nếu mà mình có men ngọt thì mình cứ dùng men ngọt thôi. Thường cái lượng chênh lệch đó là sẽ 1 cho tới 2g. Nếu mà mình dùng men ngọt thì mình có thể giảm cái lượng men lại. Mình cho 1 muỗng cà phê men là 3g vào chung với lại bột mì. Tiếp theo mình cho 5g đường cát là 1 muỗng cà phê. Về sữa thì Diễm có lưu ý như vậy, mình cần 70g sữa tươi. Cái này là sữa tươi không đường nha. Nếu mà mình muốn làm nhanh cho bột nó nở thiệt là nhanh thì mình cho sữa tươi này vào trong lò vi sóng đó. Mình hâm khoảng 30 giây cho sữa nó ấm tay, nó nóng, tối đa là 40 độ C thôi. Thì mình sẽ ủ cái bột này trong vòng 30 phút là nó nở gấp đôi. Còn nếu mà mình không có muốn nở nhanh quá thì mình cứ dùng sữa lạnh. Diễm thì Diễm dùng sữa lạnh luôn. Và Diễm để ở nhiệt độ phòng nhiệt độ nhà Diễm bây giờ là 26 độ C. Thì sau 60 phút Diễm thấy bột nở gấp đôi. Mình trộn làm sao cho bột nó thiệt là đều, không còn vón cục nha. Rồi mình lấy cái cây quết bột đó, mình tém cái thành cái tô lại cho gọn, đậy kín lại và mình để cho bột nở gấp đôi. Bây giờ mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Diễm cho 450g bột mì, cái bột mà hồi nãy Diễm làm bột cái đó, cho vào trong cái thau nhồi. Tiếp theo là 2g muối, mình dùng muối nhuyễn nha, cho dễ tan. Đường thì Diễm cho 80g, Diễm thấy nó vừa với lại bánh bao kẹp, còn nếu mà mình muốn ăn ngọt hơn thì mình dùng 100g. Men nở thì Diễm cho 8g và cũng là men nở lạc. Tiếp theo Diễm có ở đây là 180g sữa tươi và Diễm lấy ngay từ trong tủ lạnh ra luôn. Và mình cho vào đây 3g bột nổi là 1 muỗng cà phê. Bột nổi thì Diễm dùng hiệu này nha. Và mình cho bột nổi để giúp cho cái bánh nó nở xốp, nó không có bị những cái bọng khí nhiều và nó cũng không có bị xẹp khi mà mình hấp quá lâu. Mình cho bột nổi vào trong sữa, mình khuấy tan như vậy. Để khi mà bánh hấp xong cái bột nổi nó tan, nó không có bị những cái đốm màu vàng. Nhất là bột bánh bao mình nhồi không có nhiều đó. Mình cho hết cái lượng sữa này vào chung với bột. Tiếp theo thì Diễm có 40g kem tươi. Nếu mà không có kem tươi thì mình có thể thay bằng 35g sữa tươi nha. Nhưng mà kem tươi giúp cho cái bột bánh nó thơm hơn, nó không có nghe mùi bột. Và Diễm có thêm ở đây là một cái lòng trắng trứng, Diễm cân được 33g. Và cuối cùng là 25g dầu ăn, còn nếu mình có mỡ heo thì mình cho mỡ heo. Đây là bột cái mà Diễm dùng sữa lạnh đó, vì vậy Diễm để 60 phút thì Diễm thấy nó nở lên gấp đôi như vậy. Còn Diễm có thử mình hâm ấm sữa trong lò vi sóng thì 30 phút là nó cũng đã nở đạt như vậy. Mình cho hết cái lượng bột cái này vào. Mình lưu ý là mình thấy cái bột cái nó nở đạt thì mình mới đi chuẩn bị những cái nguyên liệu như là sữa, mình khuấy với bột nổi rồi nha. Tại vì đó mình chuẩn bị xong là mình sẽ mang mình nhồi bột liền, mình không có nên để sữa ở trong bột lâu. Nhồi bằng máy thì Diễm để cái tốc độ thấp máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1 Diễm nhồi. Và mình sẽ nhồi trong thời gian là 15 phút thì Diễm thấy bột nó đạt. Nếu mà mình nhồi tay thì mình sẽ trộn bột cho thiệt là đều. Sau đó mình đậy bột kín lại, mình để cho bột nghỉ 10 phút rồi mình hãy lấy để mình nhồi ha. Như vậy thì bột nó sẽ dễ nhồi hơn. Công thức này Diễm chia sẻ chính xác từng gram luôn. Với cái lượng bột này thì Diễm thấy cho ra bột rất là ngon. Ăn mềm xốp mà không có bị kiểu như ướt hay là dính răng nha. Bột nhồi đạt là mình thấy nó tróc khỏi cái thau nhồi, nó tạo thành khối và nó mịn, nó dẻo. Mình thấy như vậy là mình ngưng được. Bột bánh bao thì mình không có cần phải nhồi lâu dễ làm cho bánh nó bị dai. Đó, mình cầm bột lên không có bị dính tay, mình cầm thấy rất mềm dẻo nhưng mà khô ráo, không có bị nhão. Và dưới cái lượng bột này thì Diễm thấy mình chia ra làm 16 phần bằng nhau. Mình sẽ xe cái cây bột ra, sau đó mình chia ra làm đôi nha.
1 phần bột á, thì mình lấy cái màng bọc thực phẩm á, mình bọc lại tránh cho bột bị khô. Phần còn lại á, thì Diễm xe cho nó dài hơn chút nữa và Diễm chia nó ra làm 8 phần bằng nhau. Nếu mà mình có cân á, thì mình cân cho cái bánh nó đều. Nếu cân á, thì mỗi bánh á, nó dao động từ 58 cho tới 60 gram bột. Còn nếu mà mình thích cái bánh nhỏ hơn nữa thì mình chia làm 20 phần bằng nhau cũng được. Diễm thì Diễm thấy mình chia 16 phần cho nó dễ, mình không cần cân luôn. Mình nhắm đó, mình chia vậy thì nó cũng đều. Đó, mình chia làm 4, sau đó mình lại chia làm đôi như vậy thì mình được 8 phần. Sau khi chia bột xong thì bây giờ mình sẽ túm bột lại ha, tạo thành một cái viên bột tròn như vậy, chút nữa mình cán rất là dễ. Diễm đã có chia sẻ cái công thức bánh bao kẹp này lâu lắm rồi, cách đây cũng 3-4 năm gì đó, thì lúc đó mình phải cán cái miếng bột ra dài, sau đó mình cắt thì sẽ có cái phần bột dư lại, làm hơi cực. Trong khi mình do tròn như vậy nè, tí xíu nữa mình cán xong rất là nhanh gọn, mình không có phải bị cái bột dư. Đó, quan trọng mình túm lại cho cái mí cho nó dính chút ha, mình chỉnh lại cho nó tròn vậy là xong. Sau khi chia hết 16 viên bột thì mình lấy màng bọc thực phẩm đó, mình đậy lại như vậy và mình để cho bột nghỉ 10 phút nha, để cho bột nó mềm hơn, nó không có co giãn thì mình cán cho nó dễ. Cái viên bột mà mình xe đầu tiên á, thì mình sẽ lấy ra, mình cán đầu tiên. Cái mí bột á, thì bây giờ mình để cho nó nằm ở bên dưới. Mình dùng cái lòng bàn tay nè, mình ấn cho bột dẹp chút. Sau đó mình sẽ lấy cái cây cán bột và mình cán cho cái miếng bột nó dài ra. Đó, mình cứ cán lên rồi cán xuống thôi. Cho nó có cái chiều dài khoảng 15 cm. Thì lúc này mình mới lật miếng bột lên trở lại, tại vì cái mí bột nó nằm ở dưới thì nó sẽ không có được mịn đó. Vì vậy mình sẽ cho nó nằm ở bên trong. Rồi tiếp tục mình dùng cây cán bột á, mình cán cái miếng bột làm sao cho nó có cái chiều dài 16 cm thì Diễm thấy vừa. Như vậy lúc mà mình gấp cái miếng bột lại rồi đợi cái miếng bột nó nở đó thì mình ăn cái độ dày nó vừa lắm. Rồi mình lấy dầu ăn á, mình sẽ thoa vào bên trong thiệt là đều. Thoa đều lên như vậy để mình kẹp cái bánh lại, khi mà mình hấp á, thì nó sẽ không có bị dính, mình tách ra được dễ dàng. Rồi sau đó mình gấp cái miếng bột lại thôi. Vậy là xong. Rất là đơn giản. Và mình cắt cái dây nến nướng bánh đó, mình lót ở bên dưới. Với cái cách này thì Diễm thấy mình làm vừa tiện mà cái bánh mình cán đều đẹp, không có cần phải cắt bột gì hết. Sau khi tạo hình xong rồi thì bây giờ mình sẽ để cho bột nở gấp đôi nha. Nhiệt độ bên Diễm bây giờ cũng ấm đó, vì vậy Diễm chỉ cho vào trong lò nướng thôi, Diễm đậy kín lò, Diễm không có bật lò gì hết. Nhưng mà nếu mà mình ủ ở ngoài mình không có lò nướng thì mình nên lấy cái khăn nhà bếp sạch mình đậy lại, hoặc là mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại tránh cho bột bị khô ha. Thì dưới cái lượng men nở này Diễm ủ đúng 60 phút thì Diễm thấy bột nó nở đạt. Mình luôn kiểm tra nha, mình ấn vào, mình thấy nè bột rất là mềm, đàn hồi lên nhẹ. Như vậy là bột nở đạt, và mình cũng thấy cái bánh nó nở gần như là gấp đôi đó. Thì cái bánh hơi to vì cái sửng này cái đường kính là 28 cm thì Diễm hấp 4 cái thôi. Nước sôi như vậy thì mình cho cái sửng bánh lên mình hấp và mình giữ lửa trung bình. Mình hấp bánh này trong thời gian là 8 phút thì Diễm thấy chín ngon. Mình cũng không có nên hấp lâu quá ha, mình hấp cho bánh nó vừa chín tới thôi. Hấp lâu quá thì cũng dễ làm cho cái mặt bánh nó không có được mịn. Đó, sau 8 phút mở ra, bánh nở rất là đẹp luôn. Rồi mình cho cái xửng bánh tiếp theo vào mình hấp. Tại vì Diễm có 2 cái xửng à, vì vậy cái bánh mà vừa hấp xong á, Diễm sẽ lấy ra, Diễm để ngoài cái rây như vậy để cho cái bánh nó nguội chút. Còn nếu mà mình có cái xửng to hơn hoặc là mình có nhiều xửng thì mình cứ để bánh nguội trong xửng luôn, không có sao hết. Và bánh này mình đợi nguội khoảng 10 phút á, là mình ăn được ha, hoặc mình ăn nóng cũng được luôn. Cái này là Diễm đã để được nửa tiếng rồi nè, mình xem. Ấn vào, rất là mềm xốp, và mình thấy cái bánh nó đàn hồi trở lại như vậy, chứng tỏ là nó mềm như bông luôn á. Đó, gỡ giấy ra, đây là bên dưới nè. Và mình xé, mình thấy cái bánh mà nó đạt là mình sẽ xé được cái lớp vỏ bên ngoài luôn. Rất là mỏng. Và nhìn cái độ xốp của bánh á, vừa mịn á, và ăn á, quan trọng là nó mềm, nó xốp, nó ẩm nhưng mà nó không có bị dính răng. Cái đó là nhờ mình canh cái lượng chất lỏng đó.
Diễm đã chia sẻ 2 cái công thức thịt, đó là thịt heo và thịt gà để kẹp trong cái bánh bao này. Mình có thể xem lại video cũ nha. Còn hôm nay thì Diễm ăn với lại vịt quay. Cái sốt mà cho vào trong bánh bao này thì Diễm cũng đã có chia sẻ rồi trong video vịt cuốn, vịt chiên giòn. Bánh bao kẹp này thì Diễm thấy rất là dễ ăn. Và cái vỏ bánh bao này mình có thể làm bánh bao nhân cũng được luôn. Bánh bao nhân mặn hay là nhân ngọt đều ngon. Và vỏ bánh bao này mình có thể làm sẵn, mình cất trong tủ đông đá nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh bao kẹp này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.